Chào mừng bạn đến với Trần Thến Review. Hôm nay chúng ta sẽ chứng kiến màn săn lợn rừng cực kỳ kịch tính, chỉ với một phát bắn chuẩn xác con mồi đã gục ngay tại chỗ, tiếng kêu vang vọng khắp khu rừng, nhưng nó cũng không thể thay đổi kết cục. Sau bữa cá nướng tối qua, Tàng Khôn đã lấy lại toàn bộ sức lực để tiếp tục hành trình. Khu vực hang đá giờ không còn nhiều tài nguyên để khai thác, vì thế anh quyết định tiến sâu hơn vào rừng. Phần thịt nhím mang theo chỉ đủ duy trì lương thực trong khoảng 2 ngày. Điều đó buộc anh phải nhanh chóng tìm vùng săn bắn mới. Một cuộc phiêu lưu đầy thử thách lại bắt đầu. Phía trước là một rừng tre rộng lớn, nơi hứa hẹn mang đến vô số cơ hội săn bắt hấp dẫn, đồng thời cũng là địa điểm lý tưởng để dựng nơi trú ẩn. Tàng Khôn dự định sẽ sinh tồn tại đây trong suốt 1 tuần. Việc đầu tiên là nhóm lại đống lửa, rồi chuẩn bị bữa ăn để lấy sức cho chặng đường phía trước. May mắn thay, địa hình nơi đây lại vô cùng thuận lợi, chỉ cần cải tạo đôi chút là có ngay một nơi trú ẩn tạm thời. Tàng Khôn nhanh chóng đánh dấu khu vực cần thi công, sau đó dùng cây gỗ nhọn để bắt đầu đào đất, chỉ cần đào sâu khoảng 1 mét là đã đủ. Khung tổng thể của hầm trú ẩn dần hiện ra, dù nhìn khá đơn giản, nhưng mỗi công đoạn đều rất quan trọng. Phần đất mềm xung quanh được anh cẩn thận gia cố lại từng chút một. Khi mọi thứ đã hoàn tất, công đoạn lợp mái chính thức bắt đầu. Những thân tre được xếp kín làm lớp nền vững chắc, bên trên tiếp tục phủ thêm lá cọ dày, cuối cùng là phủ đất để cố định toàn bộ mái tre. 3 lớp bảo vệ đã hoàn thiện, ngay cả khi trời đổ mưa lớn, bên trong vẫn luôn khô ráo, đồng thời hạn chế nguy cơ sạt lở đất. Tiếp theo là công đoạn làm chiếc giường nghỉ ngơi. Tàng Khôn lựa chọn những thanh tre đã chẻ sẵn, rồi xếp chúng thật khít để tạo mặt giường chắc chắn. Chỉ sau một lúc, chiếc giường sinh tồn đã dần hoàn thiện. Thiết kế này vừa giúp nằm êm hơn, lại còn tiết kiệm diện tích, đáp ứng đầy đủ nhu cầu nghỉ ngơi. Việc cuối cùng là hoàn thiện bức tường phía trước. Những đoạn tre bằng nhau được đóng thẳng xuống mặt đất. Ở phần đỉnh, anh dùng thêm một thanh tre để liên kết và buộc cố định. Chỉ như vậy là bức tường đã gần như hoàn chỉnh. Nó vừa hòa hợp với khung cảnh tự nhiên, lại vẫn đảm bảo không khí lưu thông. Sau đó anh tiếp tục làm một cánh cửa bằng tre. Nơi trú ẩn này đã thực sự trở thành một căn nhà giữa rừng. Đóng cánh cửa lại và nằm thử bên trong. Không gian tuy nhỏ nhưng vô cùng kín đáo, chỉ cần ngả lưng nghỉ ngơi là mọi mệt mỏi dường như tan biến. Có thể thấy, nơi trú ẩn này thật sự rất đáng để trải nghiệm. Dù chỉ là một chút hài hước, nhưng thành quả này thực sự khiến ai cũng phải trầm trồ. Mọi công đoạn cũng đã hoàn tất, căn cứ sinh tồn chính thức được đưa vào sử dụng. Đúng lúc chân nhím nướng cũng vừa chín tới, miếng thịt thơm ngon, săn chắc, đủ để bù đắp lượng sức lực đã tiêu hao. Khi bình minh dần bao phủ khu rừng, Tàng Khôn lập tức lên đường tìm kiếm thêm nguồn thức ăn, mang theo cung nỏ cùng nguồn lửa. Anh hy vọng sẽ sớm gặp được con mồi mới. Nếu săn bắt thành công, một bữa tiệc nướng giữa rừng sẽ lại được bắt đầu, và hương vị chắc chắn sẽ vô cùng hấp dẫn. Sau hơn 2 giờ tìm kiếm không ngừng nghỉ, cuối cùng anh quyết định dừng chân dưới vách đá này. Ngọn lửa nhanh chóng được nhóm lên, một lớp cành lá được trải xuống làm chỗ nghỉ tạm. Sau đó anh tìm đến những cây chuối gần đó, quan sát thật kỹ, rồi vung dao dứt khoát để hạ từng tàu lá lớn. Khi đã thu thập đủ lá chuối, điểm dừng chân cũng được bố trí gọn gàng hơn. Mọi công việc chuẩn bị đã hoàn tất, đã đến lúc chế tạo những vũ khí săn bắn mới. Tre khô được chẻ thành các thanh thẳng đều. Đây là vật liệu lý tưởng để làm những mũi tên sinh tồn. Tiếp theo là mài đầu mũi tên, anh tỉ mỉ chuốt thật sắc để tăng sức xuyên phá. Phần đuôi cũng được xử lý cẩn thận, một rãnh nhỏ được cắt để gắn cánh ổn định. Những chiếc lá được cố định giúp mũi tên bay chuẩn xác hơn. Cuối cùng, anh dùng sợi chuối buộc chặt mọi chi tiết, kiểm tra lại lần cuối. Một mũi tên săn bắn hoàn chỉnh đã chính thức ra đời. Đã đến lúc lên đường săn mồi. Thế nhưng khu rừng hoàn toàn xa lạ này, liệu sẽ mang đến những bất ngờ gì? Vừa đi anh vừa quan sát thật kỹ. Chẳng bao lâu sau, anh phát hiện rất nhiều dấu vết của chuột rừng. Dù chúng chưa phải mục tiêu chính, nhưng vài chiếc bẫy vẫn được đặt sẵn dọc đường. Nếu hôm nay chưa săn được con mồi lớn, thì ít nhất vẫn có thức ăn mang về. Tiếp tục tiến sâu vào bụi cây rậm rạp, những dấu vết mới dần xuất hiện. Mặt đất quanh đó bị xới tung lên, rễ cây cũng bị đào bật khỏi mặt đất. Chỉ cần quan sát qua, Tàng Khôn đã đoán ngay thủ phạm là lợn rừng. Có vẻ như hôm nay vận may đang mỉm cười với anh. Nhìn vào lớp đất còn rất mới, con mồi chắc chỉ vừa rời khỏi đây, và rất có thể vẫn còn quanh quẩn gần đó. Lần theo từng dấu vết trên mặt đất, Tàng Khôn di chuyển vô cùng chậm rãi và cẩn trọng. Cuối cùng, con lợn rừng đã xuất hiện. Nó vẫn mải mê gặm những trái cây dại dưới bụi rậm, hoàn toàn không hề biết nguy hiểm đang áp sát. Khoảng cách lúc này đã nằm trong tầm bắn lý tưởng. Tàng Khôn bình tĩnh nâng cung lên và khóa chặt mục tiêu, hít một hơi thật sâu, rồi dứt khoát nhả mũi tên đầu tiên. Con lợn rừng trúng đòn, lập tức hoảng loạn bỏ chạy, không chần chừ một giây nào. Tàng Khôn tăng tốc truy đuổi. Điều quan trọng nhất là không được rời mắt khỏi hướng tháo chạy của con mồi. Anh bám sát từng bước chân của nó, chỉ cần để mất dấu, mọi công sức sẽ đổ sông đổ biển. Bởi lớp da của lợn rừng rất dày và cực kỳ cứng, một mũi tên vẫn chưa đủ để hạ gục nó. Sau một quãng đường bám đuổi, Tàng Khôn lại phát hiện con mồi, không bỏ lỡ cơ hội, anh lập tức ngắm bắn lần thứ hai. Mũi tên lao đi khiến con lợn gần như không còn cơ hội chạy thoát. Cuộc truy đuổi vẫn tiếp tục không ngừng. Sau hơn 1 giờ, con mồi đã dần kiệt sức, tốc độ của nó chậm lại rõ rệt. Tàng Khôn căng dây cung, đặt mũi tên vào vị trí. Đây sẽ là phát bắn quyết định. Ngay khi buông dây, mũi tên cắm sâu vào cơ thể con lợn rừng. Khoảng cách lúc này đã rất gần. Tàng Khôn chớp lấy khoảnh khắc quý giá này, anh lập tức lao tới, túm chặt lấy 2 chân sau của con lợn rừng. Con vật hoảng loạn cực độ, liên tục gào thét và vùng vẫy dữ dội, nhưng Tàng Khôn vẫn không hề nao núng. Anh dồn toàn bộ sức lực ghì chặt, đồng thời dùng 2 đầu gối khóa chặt thân nó. Con lợn đã bị thương, lại còn bị áp chế hoàn toàn nên không thể chống trả, cơ hội thoát thân gần như bằng không. Dẫu vậy, anh vẫn giữ sự tập trung tuyệt đối. Sau hơn 10 phút giằng co, Tàng Khôn cuối cùng cũng khống chế được con mồi. 2 chân sau đã được giữ chặt, 3 mũi tên vẫn cắm trên thân nó, chứng minh cho cuộc săn đầy cam go. Con lợn được vác lên vai,
Và lúc này, số phận của nó cũng đã chính thức khép lại, chỉ một con lợn rừng cũng đủ làm nguồn thực phẩm cho cả tháng. Trong khi nhiều người sinh tồn còn phải chịu cảnh đói khát, thì Tàng Khôn lại có một chiến lợi phẩm khiến ai cũng phải ghen tị. Ngay khi trở về trại, anh lập tức bắt tay vào sơ chế con lợn rừng. Mọi công đoạn vẫn được thực hiện theo đúng kinh nghiệm sinh tồn. Đầu tiên là dùng lửa để thui sạch toàn bộ lớp lông bên ngoài, sau đó chỉ cần cạo nhẹ là phần da đã sạch bóng. Anh mang con lợn xuống con suối gần đó. Đây là nơi thích hợp nhất để tiến hành mổ thịt. Nội tạng được lấy ra và xử lý trước, dòng nước trong vắt giúp rửa sạch mọi tạp chất còn sót lại. Nhờ vậy, khi nướng thịt sẽ thơm ngon và không còn mùi hôi. Phần nội tạng tiếp tục được xiên lại để chuẩn bị nướng. Đối với Tàng Khôn, đây luôn là món ăn yêu thích sau mỗi chuyến săn. Chỉ cần thưởng thức một lần thôi cũng đủ khiến anh nhớ mãi hương vị ấy. Trước tiên, phần nội tạng được đưa lên bếp than để nướng, còn thịt lợn rừng tiếp tục được chia thành từng phần gọn gàng. Nhìn những chiếc đùi lợn căng đầy thịt, từng thớ thịt săn chắc, chỉ nhìn thôi cũng đủ khiến ai cũng thèm thuồng. Đây đúng là phần thịt hảo hạng giữa núi rừng. Sau gần 30 phút sơ chế, toàn bộ thịt đã được xiên hoàn chỉnh, tất cả được treo lên phía trên đống lửa. Làn khói nóng không chỉ giúp hong khô thịt, mà còn bảo quản được trong thời gian dài. Trong lúc đó, những xiên nội tạng cũng đã chín vàng hấp dẫn. Sau cuộc săn đầy vất vả, đây chính là phần thưởng xứng đáng dành cho Tàng Khôn. Sau một đêm hun khói, anh chuẩn bị mang toàn bộ số thịt còn lại trở về trại. Kết thúc chuyến săn, một hành trình sinh tồn mới lại tiếp tục chờ phía trước. Thế nhưng ngay trên đường trở về, một loại quả lạ dưới gốc cây đã thu hút sự chú ý của anh. Bên ngoài phủ kín những chiếc gai nhọn, nhưng bên trong lại là phần thịt quả vô cùng hấp dẫn. Bạn có biết đây là loại quả gì không? Hãy để lại bình luận nhé. Trở về khu trại, Tàng Khôn tiếp tục nhóm lửa để hun khói số thịt còn lại. Thế nhưng anh vẫn chưa muốn nghỉ ngơi, ý tưởng mới lại nhanh chóng xuất hiện. Những quả dại thơm ngon kia chắc chắn sẽ thu hút nhiều loài thú rừng tìm đến. Nếu đặt bẫy đúng vị trí, biết đâu anh sẽ có thêm một bữa ăn ngon. Ngay lập tức, anh bắt đầu chế tạo một chiếc bẫy bằng ống tre. Những thanh tre nhỏ được luồn qua các lỗ đã khoan sẵn, từng chi tiết được lắp ráp cẩn thận. Một đầu thanh tre được uốn cong để tạo cơ cấu khóa. Sau đó, toàn bộ được cố định chắc chắn vào thân ống tre. Chỉ với vài bước đơn giản, một chiếc bẫy tự khóa khi con mồi chui vào đã hoàn thành, sẵn sàng đưa vào sử dụng. Tàng Khôn chế tạo liền 4 chiếc bẫy. Thế nhưng để chúng phát huy hiệu quả, anh còn phải thực hiện một việc đầy mạo hiểm, đó là mang toàn bộ bẫy lên cây. Những thân cổ thụ cao vút giữa rừng sâu, cây nào cũng cao hơn 10 mét, chỉ cần sơ suất một chút, tai nạn có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Thế nhưng, Tàng Khôn vẫn quyết tâm leo lên từng bước. Trong suốt quá trình đó, anh còn phải tránh những loài sâu lông bám trên thân cây, chỉ cần chạm phải chúng, da sẽ sưng tấy và đau rát ngay lập tức. Sau hơn 10 phút, cuối cùng anh cũng lên tới ngọn cây và bắt đầu hái những quả dại chín mọng làm mồi nhử. Những chùm quả chín nhanh chóng được thu hoạch, đây sẽ là mồi nhử hoàn hảo cho chiếc bẫy. Sau khi trở xuống mặt đất, Tàng Khôn bắt đầu lựa chọn vị trí thích hợp. Anh treo từng chiếc bẫy lên thân cây, rồi đặt những quả chín ngay bên trong làm mồi. Chỉ cần con vật chui vào kiếm ăn, cơ cấu khóa sẽ lập tức kích hoạt. Khi hoàn thành chiếc bẫy đầu tiên, anh tiếp tục di chuyển sang những vị trí khác. Các chiếc bẫy được bố trí cách nhau một khoảng hợp lý, nhằm tăng khả năng bắt được con mồi. Sau khi kiểm tra lại toàn bộ cơ cấu, mọi chiếc bẫy đều đã sẵn sàng hoạt động. Giờ đây chỉ còn chờ đợi xem vị khách đầu tiên sẽ xuất hiện là loài nào. Liệu kế hoạch này có thành công, hay Tàng Khôn sẽ phải tiếp tục tìm một phương án khác? Câu trả lời sẽ có trong phần tiếp theo. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh Trần Thiến Review và bật chuông để không bỏ lỡ những hành trình sinh tồn hấp dẫn tiếp theo. Thế nhưng trong lúc mải mê tìm kiếm nguyên liệu giữa khu rừng, một loài cây nhỏ bất ngờ thu hút sự chú ý của Tàng Khôn. Anh nhanh tay bẻ lấy những cành non, rồi hái vài chiếc lá để nếm thử ngay tại chỗ. Chỉ nhìn cái gật đầu đầy hài lòng, cũng đủ biết đây là một loại rau rừng hoàn toàn có thể ăn được. Theo bạn, đây chính xác là loại lá gì? Nếu biết, hãy để lại bình luận bên dưới nhé. Tiếp tục men theo khu vực có những thân cây mục, anh phát hiện một loại nấm mọc xòe như cánh hoa. Đây là loại nấm có thể sử dụng nếu nhận biết đúng cách. Dấu hiệu dễ thấy nhất là có nhiều côn trùng sinh sống trên nó. Điều này cho thấy khả năng cao chúng không chứa độc. Tàng Khôn cũng nhanh chóng hái thêm một ít mang theo. Quay trở lại bên dòng suối, anh bắt đầu chuẩn bị nguyên liệu cho bữa sáng. Những lá non được vò nhẹ rồi cắt thành từng mảnh nhỏ, còn nấm cũng được xé vừa ăn. Riêng những con ốc sên cỡ lớn, anh không hấp nguyên vỏ như thông thường, mà đập vỡ từng con, rồi làm sạch toàn bộ phần nội tạng. Có thể thấy bữa sáng hôm nay được chuẩn bị vô cùng công phu. Nếu là trước đây, có lẽ anh sẽ không mất nhiều thời gian như vậy. Thịt ốc sau khi sơ chế trông đầy đặn và vô cùng tươi ngon, tất cả được cho vào ống tre. Tiếp theo là phần rau rừng và nấm vừa chuẩn bị. Anh dùng cành cây giã nhẹ để nguyên liệu nhanh chín và đậm vị hơn, đầy kín 2 ống tre. Sau gần 1 giờ kiên nhẫn chờ đợi, bữa sáng thơm ngon cuối cùng cũng đã hoàn thành. Khi đổ tất cả ra ngoài, một phần ăn đầy ắp hiện ra trước mắt, không chỉ có rau và thịt, mà còn là sự kết hợp cân bằng giữa nhiều nguồn dinh dưỡng. Một bữa sáng sinh tồn hấp dẫn như thế này,